Hello anh em, lại là câu chuyện Thuần chủ với Thuần người lạ. Thật sự thưa mấy bố là Thuần theo chủ đã khó, mấy bố còn đòi Thuần cho cả người khác chơi nữa. Mấy bác đòi hỏi con chim cao quá, cho em hỏi là các bác nuôi con gà, con chó, mèo, có con gì mà nó theo người lạ không? Đến ngay bản thân các bác, người lạ vào nhà cũng cảnh giác, nữa là con chim. Đúng là các cụ nói không sai, có voi lại còn đòi cả tiên, đúng không các bác?